Trong video này, chúng tôi chia sẻ với bạn những hàng hóa được và không được nhập cảnh vào Canada. Khi bay đến Canada, việc đầu tiên là bạn phải vượt qua quy trình hải quan chặt chẽ về hành lý. Việc đem theo những hành lý bị cấm mang vào Canada sẽ làm cho bạn gặp khá nhiều rắc rối và mất thời gian tại cửa khẩu nhập cảnh. Hàng hóa được mang vào Canada, dù được mang vào nhưng bạn lưu ý vẫn phải khai báo trong đơn khai nhập cảnh. Hải sản và các loại cá, bạn có thể mang theo hải sản, cá đông lạnh hoặc phơi khô, cũng như các sản phẩm từ cá và hải sản liên quan. Những mặt hàng này phải được đóng gói và có tem nhãn nhà sản xuất. Tuy nhiên, bạn phải khai báo trong đơn khai nhập cảnh. Ngoài ra, bạn không được đem các loại cá quý hiếm hoặc cá nóc vào Canada. Các loại thịt, được phép mang các loại thịt heo, gà đã nấu chín. Tất cả đều phải được đóng gói có tem nhãn hiệu và còn hạn sử dụng. Các loại thịt tươi, sấy khô hay là thịt ướp gia vị chưa nấu chín đều không được mang vào Canada. Thịt bò, cừu, thịt dê bị kiểm soát rất kỹ và phải được nhập khẩu từ các nước trong danh sách không bị nhiễm dịch bệnh. Các loại bánh nướng, các loại bánh này không nên có thịt bên trong. Nếu bánh này bạn tự làm tại nhà thì phải được đóng gói kỹ. Nếu bánh được mua thì phải đảm bảo là có nhãn mác và đóng gói đầy đủ. Rau quả và các loại hạt sấy khô, bạn được phép mang vào Canada với bao bì có nhãn mác và đóng gói kỹ, không được vượt quá 20 kg cho hàng hóa này. Hoa tươi và cây tươi, bạn được phép mang hoa tươi và cây tươi đã cắt cành. Nếu hoa và cây còn gốc thì không được phép nhập cảnh vào Canada. Rau và trái cây đông lạnh được phép mang vào Canada. Phô mai, chỉ phô mai được phép mang vào Canada. Toàn bộ các sản phẩm từ sữa khác đều bị nghiêm cấm. Các loại thảo dược, thuốc nam, gia vị, cà phê, bạn được phép mang vào Canada và không gặp rắc rối gì với cơ quan hải quan. Tuy nhiên, bạn phải khai báo trong mẫu đơn nhập cảnh. Sữa bột dành cho trẻ em, được phép mang không quá 20 kg, chỉ dùng cho mục đích cá nhân, không được phép mua bán các sản phẩm này. Đồ thủ công mỹ nghệ làm từ gỗ, được phép với điều kiện đã được chế biến, bào gọt, trong sản phẩm không còn vỏ cây hay các loại sâu bệnh. Đồ uống có cồn, rượu không quá 1,5 lít, bia không quá 24 lon, thuốc lá không quá 200 điếu, xì gà dưới 50 điếu. Thuốc tây chỉ mang đủ để sử dụng mục đích cá nhân. Nếu các loại thuốc chuyên dụng trị bệnh thì phải có toa của bác sĩ. Nếu bạn mang những sản phẩm trên, bạn nên khai vào tờ khai hải quan ngay tại cửa khẩu sân bay. Tiền mặt, bạn chỉ được phép mang vào Canada tiền mặt trị giá không quá 10.000 đô Canada. Bạn không bị hạn chế số tiền trong thẻ tín dụng và thẻ ngân hàng. Những hàng hóa bị cấm mang vào Canada, các chất cháy nổ, vũ khí, các loại thịt tươi và sấy khô là bị cấm. Trái cây và rau tươi, các sản phẩm mắm gây mùi nặng và không đóng gói kỹ, các loại phần mềm cũng như các đĩa nhạc phim không có bản quyền. Bạn sẽ phải nộp phạt 1.300 đô ca nếu mang thực phẩm cấm vào Canada. Nếu bạn mang vũ khí vào Canada, bạn sẽ bị bắt ngay tại sân bay vì luật Canada cấm mang vũ khí vào Canada. Đồ dùng không cấm nhưng phải để hành lý xách tay bao gồm đồ dễ vỡ, thuốc tây, thiết bị điện tử như smartphone, máy tính, laptop, nữ trang, máy chụp hình, những vật dụng trị giá từ 2.000 đô Canada trở lên. Cha hoặc mẹ đơn thân đi cùng con nhỏ dưới 18 tuổi. Bạn cần phải có hồ sơ chứng minh có mối quan hệ ruột thịt với bé. Thư xác nhận có công chứng của bố hoặc mẹ người không đi cùng cho phép bạn xuất ngoại cùng với con, hoặc giấy tờ tòa án xác nhận bạn là người nuôi dưỡng hợp pháp. Những hồ sơ này cần sẽ là giấy khai sinh, giấy cho phép được xuất ngoại của cha hoặc mẹ không đi cùng, giấy tờ tòa án chứng minh bạn là người nuôi dưỡng hợp pháp. Các quy định về hành lý ký gửi được phép mang 2 kiện, mỗi kiện không quá 23 kg. Hành lý xách tay 1 kiện không quá 7 kg cho hạng phổ thông. Đối với hạng thương gia thì được 2 kiện hành lý xách tay không quá 7 kg. Nếu bạn thích video này, hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách like, share và đăng ký kênh. Để tìm hiểu thêm về kinh nghiệm và thủ tục nhập cảnh các nước, mời bạn xem các video khác của chúng tôi. Chúc bạn sức khỏe, hạnh phúc và hẹn gặp lại bạn trong các video tiếp theo.